Chào mừng các bạn quay lại đến channel của mình Yika from the Cloud, nơi mình chia sẻ những kiến thức từ thiết thực đến không thiết thực. Thì chủ đề muốn nói hôm nay á, là một phần của series Du học có gì không vui, nói về những cái thử thách và khó khăn trong quá trình du học. Thì mình nghĩ đây là những cái trải nghiệm mà ít nhiều du học sinh nào cũng đã từng trải qua nhưng mà chưa được phổ biến rộng rãi. Thì đầu tiên mình sẽ chia sẻ về hội chứng rối loạn theo mùa và nhẹ hơn là trầm cảm mùa đông, một cái hội chứng mà mình mắc phải. Mình thấy khi mà đi du học á, thì mọi người hay là chuẩn bị hành lý á, mọi người hay mua sắm rất là nhiều áo ấm, thì điều đó chứng tỏ là ai cũng ý thức được cái việc mà giữ ấm cho cơ thể khi mà trời trở lạnh thì nó rất là quan trọng. Tuy nhiên khi mà trái gió trở trời á, thì không chỉ cơ thể chúng ta dễ bị ảnh hưởng và dễ bị nhiễm cảm, nhiễm lạnh hơn, thì cả tinh thần và tâm trạng của chúng ta cũng dễ bị trầm buồn hơn so với những ngày nắng hay là những ngày bình thường. Thì rối loạn cảm xúc theo mùa là một cái dạng trầm cảm liên quan đến sự thay đổi theo mùa, thường xảy ra vào mùa thu và mùa đông, và những trường hợp hiếm hơn thì là vào mùa xuân hè. Cũng là hội chứng này nhưng mà với những cái biểu hiện triệu chứng nhẹ hơn thì người ta gọi là winter blues, hay còn gọi là trầm cảm mùa đông, hay trong văn thơ người ta hay gọi là sầu đông đó mấy bạn. Sầu đông đấy. Lãng mạn ha, tâm trạng ha. Thì vào mùa đông, cái sự thiếu ánh sáng mặt trời nó ảnh hưởng rất lớn đến cái nhịp sinh học, cái đồng hồ sinh học bên trong cơ thể chúng ta, và cũng như là ảnh hưởng đến nồng độ melatonin, một cái hormone mà nó regulate, tức là nó điều chỉnh giấc ngủ, cũng như là sự thiếu ánh sáng này nó cũng làm giảm cái nồng độ một chất dẫn truyền thần kinh là serotonin. Nó là một cái chất hóa học trong não rất là quan trọng mà để điều tiết tâm trạng. Thì nồng độ serotonin mà giảm nó sẽ dẫn đến cái tình trạng là tâm trạng của chúng ta trở nên chán nản và u uất hơn rất là nhiều. Vì cái hội chứng rối loạn cảm xúc này nó liên quan trực tiếp đến việc thiếu ánh sáng, cho nên là những người mắc SAD, Seasonal Affective Disorder, tên tiếng Anh của hội chứng này sad buồn. Thì những người mắc cái hội chứng này sẽ có những biểu hiện trầm cảm khi mà thiếu ánh sáng vào bất cứ thời điểm nào trong năm, chứ không chỉ là mùa thu đông. Và hoặc là khi họ ở những cái nơi, những cái không gian mà nó tăm tối, ví dụ như là phòng ngủ hay phòng làm việc mà nằm dưới tầng hầm không có cửa sổ, thì cũng dễ khiến họ bị xuất hiện những cái biểu hiện trầm cảm. Theo chẩn đoán hàng năm của các bác sĩ thì cái hội chứng này thường được gặp ở là phụ nữ và người trẻ tuổi hơn là so với nam giới và người lớn tuổi. Các dấu hiệu và triệu chứng của hội chứng rối loạn cảm xúc và sầu đông bao gồm cảm giác thiếu năng lượng, chán đời, ủ rũ, khó tập trung là gần như mỗi ngày, hiện tượng biếng ăn, mất ngủ, mất cái hứng thú trong làm những cái công việc mà mình yêu thích, cái cảm giác mà không muốn làm gì cả và tự cô lập bản thân khỏi những người xung quanh. Kèm theo đó có thể là cái cảm giác rất là tuyệt vọng, cảm giác như bản thân mình là vô giá trị, rồi luôn cảm thấy tội lỗi, và đôi khi là nghĩ rất nhiều về cái chết, cũng như là có ý định tự tử. Vốn là một người rất là nhạy cảm, cũng như là mình sinh ra ở miền Nam, mình coi mình giống như là một cô gái nhiệt đới vậy đó. Thì cái việc mà điều chỉnh với mùa đông nó là một cái khó khăn rất là lớn đối với tinh thần của mình. Khi cơ thể thì mình ok, mà tại cái thời điểm mà năm nhất năm hai vì mình thiếu kiến thức, mình không có biết về cái hội chứng này cho nên mình không có nghĩ nó là một cái vấn đề mà cần đáng được lưu tâm Thì lúc mà vào mùa đông mà trời mà lạnh tới âm 10 độ, mình vẫn mặc áo khoác rồi chạy xe đạp bình thường các bạn. Nhưng mà cái tâm trạng của mình thì nó lúc nào nó cũng cứ u uất mà mình không thể nào tả được, mình không hiểu vì sao. Mình buồn ở cái mức độ mà mình nhìn lên bầu trời mình cảm thấy như mặt trời nó là mặt trời màu đen ấy. Thì một cái chuyện mà mình nhớ khá là rõ là mỗi lần mà mình mùa đông mình buồn, mình hay đi lang thang. Thì mình đi lang thang mà mình chỉ mặc đồ ngủ, rồi mình đi chân không có các bạn, tức là mặc giống vậy nè. Mà mình đi chân không trên cái đường nhựa, cái đường asphalt thì cái lúc đó cái nỗi buồn nó xâm chiếm và nó lấp đầy cơ thể mình đến cái mức độ mình không cảm nhận được cái thế giới và môi trường xung quanh của mình. Tức là mình đi
chân không trên đường nhựa rất là gồ ghề mà mình không hề cảm thấy đau các bạn ạ. Tại vì cái nỗi đau bên trong nó lớn và nó lớn át cái nỗi đau bên ngoài của cơ thể. Mình cũng không biết lạnh luôn. Mình đi trong vô định, mình không biết là mình đi đâu, rồi mình đi về hướng nào. Cứ 3-4 giờ sáng mình cứ đi lang thang như vậy ở ngoài đường, như một đứa homeless. Anyway, thì có nhiều lúc mình ngồi bệt xuống, mà lúc đó là mình ngồi mình ngắm bình minh luôn. Rồi tới cái lúc mà mình kiểu mình tỉnh khỏi cái cơn mê đó, mình đi bộ về lại thì mình mới hoảng hốt và ngạc nhiên và bất ngờ vì mình đã đi xa như thế nào, và cái đi chân không trên nhựa đường nó đau như thế nào. Nó rất là đau và khó chịu các bạn ạ. Đó, thì lúc mình sang Pháp á, exchange cũng thế. Thì cái cuộc sống của mình ở nước ngoài nó vốn dĩ nó khá là cô đơn và cũng như là khép kín. Thì mình hay tìm cái sự an ủi á, và trong cái cảnh vật xung quanh mình. Ví dụ như là mình hay đi ôm cây nè. Mình nói là mình sợ mấy bạn đó mình bị điên, mình nói chuyện với cây cối. Ý là mình không có nói thành tiếng, nhưng mà mình có giao tiếp với thiên nhiên xung quanh mình đó. Vào mùa đông á, thì trời ngước mặt lên trời lúc nào nó cũng là một cái màu xám, không thấy được một ánh nắng mặt trời luôn, không một tia nắng mặt trời các bạn ạ. Màu xám, tất cả là một màu xám. Những cái suy nghĩ về cái chết á, nó đeo đuổi mình dai dẳng mỗi ngày. Ở những cái thời điểm đó đối với mình á, thì khi mà mình nghĩ về cái việc biến mất á, mình cảm thấy nó rất là dễ chịu và dịu êm. Mình thấy như cái chết nó rất là gentle, như kiểu nó sẽ ôm mình vào lòng và nó làm tan đi tất cả những cái cảm giác mà mình đang cảm thấy. Thì mình nghĩ cái hiện tượng sầu đông hay là rối loạn cảm xúc theo mùa, các bạn học sinh và du học sinh nên biết. Bởi vì thứ nhất là để các bạn không cảm thấy có lỗi với những cảm xúc tiêu cực của bản thân. Đây là những cảm xúc mà nó là một phần rất là con người, rất là bình thường, ai cũng có cả. Cũng giống như là khi mà cây cối có thiếu ánh sáng thì nó sẽ héo úa và tàn khô. Thì con người chúng ta cũng vậy, khi mà cơ thể chúng ta thiếu ánh sáng, nó cũng dẫn đến những cái ảnh hưởng tiêu cực đối với tâm trạng của chúng ta. Cơ thể con người chúng ta nó cần ánh sáng ấm áp để có thể sinh hoạt bình thường, và mức độ mà cần ít hay cần nhiều là ở mỗi người. Ví dụ như ở trường hợp của mình là mình nhạy cảm và mình cần nhiều ánh sáng hơn là người khác. Và thứ hai là để khi mà chúng ta hiểu biết thêm về vấn đề này, chúng ta cũng có thể tìm hiểu những cái cách mà để đối phó hoặc là điều chỉnh để cho cuộc sống của chúng ta có thể thoải mái và dễ chịu hơn. Thì cách đầu tiên mà các bác sĩ khuyên dùng là chính là phơi sáng. Phơi sáng đây là trong y khoa người ta hay gọi là liệu pháp ánh sáng hay là liệu pháp quang học, thì mình gọi đơn giản là phơi sáng. Tức là literally là bạn ngồi, các bạn học này nè, xong rồi để một cái bàn, để một cái đèn sáng khổng lồ lên, và bạn ngồi trước cái đèn đó phơi một ngày khoảng nửa tiếng, 1 tiếng như vậy. Cái đèn thì được thiết kế chuyên dụng để bắt chước cái ánh sáng mạnh tự nhiên của mặt trời, và cái ánh sáng đó nó sẽ giúp kích thích và làm cân bằng những cái phản ứng hóa học ở trong cơ thể, trong não của mình. Thì đèn được thiết kế cụ thể như thế nào mình có để đường link tham khảo ở bên dưới, các bạn có thể click vào để xem, để biết rõ hơn. Thì hồi là mình ở trong trường mình, ở trong phòng y tế và cả là phòng các ở thư viện á, thì có rất là nhiều cái đèn này. Thì bây giờ sau khi mà mình biết được là mình cần phơi sáng á, thì mình mỗi lần mình vô thư viện mình học hay mình làm á, mình hay tranh thủ mình ngồi trước cái đèn đó để mình có thể cảm thấy tốt hơn. Và mình cảm thấy cái biện pháp này nó rất là hay và nó có hiệu quả rõ rệt. Thì hội chứng rối loạn cảm xúc hay là sầu đông á, các triệu chứng của nó cũng có thể được điều tiết bởi các biện pháp dành cho trầm cảm nói chung. Ví dụ như là tâm lý trị liệu, nói chuyện với các chuyên gia tâm lý hay là counselor của trường, hoặc là liệu pháp nhận thức hành vi, tiếng Anh gọi là CBT, Cognitive Behavioral Therapy. Thì đây là một cái phương pháp mình thấy rất là hay, bởi vì nó giúp mình xác định được những cái suy nghĩ hay những cái hành vi tiêu cực nào mà gây ra những cái vòng luẩn quẩn của trầm cảm. Thì mình sẽ xác định chúng và phá vỡ chúng để tạo ra những cái suy nghĩ và hành vi mới. Và ngoài ra cũng có những cái biện pháp thân tâm khác khá là phổ biến, ví dụ như là thiền nè, yoga nè, liệu bằng nghệ thuật, ví dụ như là âm nhạc hoặc là vẽ. Thì hồi mà năm nhất, năm 2 á, do mình không có biết về cái hiện tượng này á, cho nên là mình
những cái cảm xúc tiêu cực của mình là mình cứ giấu nó vào bên trong, mình không có tìm đến sự giúp đỡ, mình không có chia sẻ với ai hết trơn á. Và mình cứ nghĩ là do mình quá yếu đuối và quá nhạy cảm. Mình giờ nghĩ đó là do lỗi của mình cần phải mạnh mẽ hơn. Nhưng mà sau đó thì mình để ý cứ năm nào nó cũng xảy ra, 4 năm nào nó cũng xảy ra tương tự vào cái thời điểm như vậy á, thì mình mới nhận ra thì ra là như vậy, thì ra là mình mắc cái hội chứng này và nó rất là bình thường. Thì mình nghĩ cái việc mà mình ý thức được á, về sầu đông á, là một cái vấn đề có thật. Và mình mắc phải cái vấn đề này thì nó làm cho cái nỗi buồn của mình và những cái cảm xúc tiêu cực của mình và những cái thời gian đó nó trở nên nhẹ nhõm rất là nhiều. Tức là mình có thể đón nhận nó một cách dễ dàng hơn, như là mình đón như là một điều tự nhiên vậy đó, như là mình đón tuyết vào mùa đông vậy đó. Thì như mùa thu mình biết là it's coming, kiểu winter is coming, my sadness is coming, you know. Thì mình sẽ không có áp lực bản thân là phải cảm thấy là vui tươi hơn hay là phải cố gắng quá nhiều, mà mình cứ ý thức được cái chuyện đó nó đang diễn ra với mình. Thì cũng giống như mình so sánh, mình thấy thì như hồi nãy mình so sánh á, thì nỗi buồn nó cũng giống như là tuyết vậy đó. Nó là một cái gì đó nó rất là tự nhiên và nó gắn liền với, đối với mình nó gắn liền với mùa đông. Và tuyết thì nó không có lúc nó đẹp, nhưng mà không phải có lúc nào nó cũng đẹp, thì có lúc nó cũng rất là dơ. Nhưng mà nó là tuyết thôi. Thì nỗi buồn của mình, cái nỗi buồn thâm sâu của mình cũng vậy. Thì có lúc nó rất là đẹp, có lúc nó cũng làm mình rất là khó chịu. Vậy thôi. Thì mình học được rằng á, cái sự chấp nhận và đón nhận những cái cảm xúc không thoải mái, những cảm xúc tiêu cực, những cảm xúc không dễ chịu á, nó là một cái kỹ năng mình có thể luyện tập được. Và nó khá là quan trọng trong cuộc sống thường ngày của mình. Bởi vì đôi khi chúng ta có những lúc mà chúng ta cảm thấy tệ, xong rồi lại chúng ta lại cái tệ lại nhân lên gấp 2, gấp 3, thậm chí là gấp 10 lần. Bởi vì chúng ta bực mình bản thân vì tại sao chúng ta cảm thấy tệ, tại sao chúng ta không cảm thấy tốt hơn, tại sao chúng ta không thể yên được. Thì mình thích một cái câu mà ông bà ta hay nói là cố quá là thành quá cố. Thì có đôi khi chúng ta cảm thấy tệ, chúng ta cảm thấy buồn, mà chúng ta lại quá cố và cố gắng hết sức để vượt qua cái cảm giác đó, thì chúng ta rơi vào những cái hành vi nghiện ngập. Ví dụ như là nghiện dùng các chất kích thích nè, rồi nghiện online shopping, bia rượu, vân vân. Thì we all do things to keep ourselves survive. Mình không có judge bất cứ cái cách nào hết trơn á, nhưng mà mình nghĩ là có những cái cách khác nó sẽ hiệu quả hơn là trốn chạy cảm xúc tiêu cực. Ví dụ như hai cái cách mà mình thấy rất là hiệu quả đối với bản thân mình đó chính là tập thể dục và đi tắm. Thì khi mình buồn cứ bước vô tắm xong mình gột rửa nỗi buồn nó đi các bạn. Gột rửa cho nó trôi theo dòng nước. Phật giáo người ta hay có cái hình ảnh mô tả rằng tâm trí nó cũng giống như là bầu trời vậy. Thì bầu trời có mỗi ngày là những cái thời tiết khác nhau. Tuy nhiên thì cái tính chất bầu trời nó luôn là như vậy. Thì dù thời tiết có như thế nào, phong ba bão táp, rồi mưa to gió lớn, hay là nắng đẹp, mưa rào, mưa lâm râm, thì bầu trời vẫn như vậy. Giống như cảm xúc của mình nó đến và nó đi. Và nó làm cho cái đời sống nội tâm của mình nó phong phú hơn. Thì như vậy á, thì giống như là muscle memory vậy á. Khi mà mình tập được cái chuyện này á, thì mình cảm thấy là cái cuộc sống của mình nó trở nên nó dễ dàng hơn rất nhiều. Mình dễ chấp nhận mọi thứ. Thì point is là thời tiết nó âm thầm chi phối sức khỏe về thể chất cũng như là sức khỏe tinh thần của chúng ta. Thì sau 4 năm mà sống ở xứ lạnh chán chê mê mỏi, ngắm tuyết trắng xóa quá đã rồi, thì bây giờ mình đã chuyển xuống sống ở Nam Cali, mình ở gần Long Beach. Thì of course là ở đây cái số ngày nắng trong năm nó nhiều hơn hẳn, ví dụ như là so với thành phố như là Seattle, nơi mà rất là ướt, ý là mưa rất là nhiều và nó khá là u ám, khá là xám. Đặc biệt mùa đông ở Seattle kinh khủng lắm các bạn. Yes. Thì ở Cali thời tiết nó đẹp hơn, nó nắng nhiều hơn, thì tinh thần của mình nó cũng tốt hơn rất là nhiều.
mình không có cảm thấy buồn nữa so với là cái hồi mình ở mùa đông mình ở Washington chẳng hạn. Thì nội dung từ video này mình tham khảo từ website Mayo Clinic cũng như là các tạp chí cũng như là trích dẫn từ tạp chí khoa học của Thư viện Y khoa Quốc gia Hoa Kỳ. Thì lời khuyên của mình khi mà tìm hiểu về những cái vấn đề về sức khỏe ở trên mạng, thay vì mình đọc những cái thông tin từ một cái trang ngẫu nhiên nào đó ở trên Google thì mình thấy là Mayo Clinic là một cái nguồn tin rất là đáng tin cậy, và đây cũng là một cái tổ chức nghiên cứu y tế phi chính phủ đứng đầu ở Mỹ. Thì xin các bạn hãy nhấn like và subscribe để mình có thể tiếp tục chia sẻ với các bạn những cái thông tin bổ ích và vô bổ thường xuyên hơn. Series sau mình sẽ nói về vấn đề là cô đơn, xa nhà nè, cô đơn nè, rồi khủng hoảng danh tính cũng như là kỳ thị và những cái xung đột sắc tộc ở Mỹ, và nó ảnh hưởng đến cái sức khỏe tinh thần của du học sinh như thế nào. Thì hy vọng các bạn đón xem và các bạn có thể đặt câu hỏi cho video này của mình ở bên dưới. Và chúc các bạn chuẩn bị thật tốt cho những mùa đông của cuộc đời của bạn. Love you.